án số 9, dự án Tulpa. Mọi thông tin thông thường đều được biên tập lại giống như dự án Hysteria. Lời giới thiệu của tiến sĩ Harry Marlowe về dự án Tulpa. Đã nhiều năm trôi qua kể từ thành công của tôi với dự án Hysteria. Kể từ đó, tôi đã dẫn đầu 2 dự án cũng khá thành công. Đó là dự án vũ khí hóa các xác sống được gọi là Mannequin và dự án Artemis. Hiện tại, đã có thêm một dự án mới được đề ra khiến tôi phải chú ý. Một dự án có thể sẽ làm nên những đột phá mạnh mẽ dưới sự giám sát và chỉ đạo của tôi. Dự án Tulpa. Tulpa không phải là một khái niệm mới. Các nhà sư Phật giáo đã sử dụng Tulpa như một trong những nguyên tắc trung tâm cho đức tin của họ. Và nhiều nhà nghiên cứu trong mắt công chúng cũng đang bắt đầu tiến hành các thử nghiệm cực kỳ cơ bản về Tulpa. Nhưng tổ chức 440 đã sớm thấy được tiềm năng của nó. Nghiên cứu đã thực hiện có thể được tìm thấy trong các gói thông tin của các anh. Nhiệm vụ của chúng tôi là xem chúng tôi có thể làm được hoặc tạo ra những gì với Tulpa. Đó có thể là những người lính mới với sức mạnh phi thường, những điệp viên mới, hay chỉ đơn giản là một cách mới để tạo ra và phá hủy. Chúng tôi có tổng cộng 120 đối tượng từ trẻ em đến người lớn, từ học sinh, sinh viên đến quân nhân và thậm chí là một kẻ giết người. Chúng tôi có 2 mục tiêu lớn trong dự án lần này. Thứ nhất, kiểm tra cũng như cải thiện việc sử dụng Tulpa, tiến triển và sức mạnh của Tulpa ở từng cá nhân. Thứ hai, cũng là những việc đó nhưng mà là theo nhóm. Ban đầu chúng tôi sẽ kiểm tra khả năng tập trung, trình bày những suy nghĩ và thể hiện ý tưởng của từng đối tượng trong môi trường vật lý. Bất kỳ đối tượng nào cho thấy sự thiếu năng khiếu điều khiển và sử dụng Tulpa hoặc thành thạo trong việc sử dụng Tulpa của mình đều sẽ được phân ra để thực hiện các bài kiểm tra khác nhau tùy vào khả năng của từng đối tượng. Sẽ có tổng cộng là 3 bậc dành cho các đối tượng, với mỗi bậc có những thử nghiệm khác nhau. Những chế độ khắc nghiệt sẽ được tiến hành cho bậc thấp nhất để xem liệu một kích thích thô có thể làm tăng sức mạnh của họ hay không. Bậc cao sẽ có các bài kiểm tra rất nhẹ, chủ yếu để xác định các chi tiết quan trọng mà chúng tôi có thể sử dụng để mô phỏng sức mạnh của họ trong tương lai. Bậc trung bình sẽ tiếp tục những bài kiểm tra, thử nghiệm bình thường để xem liệu sức mạnh của họ có phát triển thêm hay không nếu có thêm một chút thời gian. Sau khi hoàn thành những thử nghiệm cá nhân nói trên và đã chọn ra được những người giỏi nhất, chúng tôi sẽ tiến hành giai đoạn 2, thử nghiệm Tulpa theo nhóm để xem giới hạn và khả năng tốt nhất của nó là gì. Nhiều thử nghiệm sẽ tương tự như những thử nghiệm cá nhân, nhưng sẽ khác ở chỗ là được thực hiện trên các nhóm đối tượng nhỏ thay vì là các cá nhân riêng lẻ. Sau đó, chúng tôi sẽ chuyển sang sử dụng tất cả các đối tượng còn lại trong một nhóm lớn. Một số đối tượng xuất sắc nhất trong việc thể hiện sức mạnh và khả năng sử dụng Tulpa của mình sẽ được đánh giá kỹ lưỡng để xem liệu họ có thể được chuyển giao cho các đặc vụ hoặc được vào biên chế nhằm hỗ trợ cho tổ chức hay không. Việc thử nghiệm cho các đối tượng chiến đấu thực tế như ở dự án Hysteria có thể được diễn ra hoặc không, tùy thuộc vào quyết định của tôi. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Suy ngẫm trước dự án. Tất cả các đối tượng đã được đưa vào phòng của họ và đang được thẩm vấn, cũng như để hoàn tất những khâu chuẩn bị cuối cùng. Đồng thời, tôi cũng đã để ý đến một số đối tượng mà tôi cho rằng là khá nổi bật. Một kẻ giết người hàng loạt, một cặp song sinh, một người đàn ông bị mất trí nhớ nghiêm trọng, một cậu bé có mối liên hệ với một thực thể và một họa sĩ chuyên về giấc mơ sáng suốt Lucid Dream. Trong tuần tới, chúng tôi sẽ tiến hành quét sóng não của những đối tượng trong khi họ cố gắng tập trung suy nghĩ nhằm làm cho những gì họ nghĩ trở thành hiện thực. Khả năng tập trung và khả năng tự nhiên của họ sẽ được đánh giá, và tôi có thể bắt đầu phân loại họ vào các cấp, bậc. Nhiệm vụ mà họ sẽ cố gắng hoàn thành là mở rộng tâm trí, và vì vậy, khả năng cảm nhận môi trường của họ sẽ được phát huy và họ có thể biến một số vật thể nhỏ thành hiện thực. Thật ra, tôi khá chắc chắn rằng không ai trong số họ có thể thực sự tạo ra được vật thể nhỏ đó. Tuy nhiên, việc mở rộng tâm trí có thể nằm trong khả năng của họ. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 1. Lưu ý, các số liệu hiện tại mới chỉ là ước tính sơ bộ ban đầu và chỉ mang tính tương đối.
Một số đối tượng nằm ở lưng chừng giữa các cấp bậc đã được gộp thẳng vào một bậc duy nhất ở giai đoạn đầu của dự án. Bậc thấp, 55 đối tượng. Bậc trung bình, 45 đối tượng. Bậc cao, 20 đối tượng. Tuần đầu tiên của đợt thử nghiệm đã kết thúc. Như dự đoán, chúng tôi có phần lớn các đối tượng nằm ở bậc thấp. Và đúng như tôi mong đợi, 6 đối tượng mà tôi dành sự chú ý đặc biệt lúc đầu đều nằm trong bậc cao nhất. Phương pháp quét sóng não đã chứng minh được tính hữu ích của nó cho đến nay, vì chúng tôi nhận thấy rằng các phần sáng tạo hơn của não được sử dụng trong Tulpa. Tôi cảm thấy rằng bất kỳ nghệ sĩ hoặc đối tượng nào tập trung vào việc sáng tạo sẽ phát triển mạnh trong dự án này. Trong khi các đối tượng có phần nghiêm túc hơn và không có sự sáng tạo quá phong phú sẽ được giữ ở bậc thấp. Tất nhiên vẫn có chỗ cho các đối tượng không sáng tạo, nhưng lại thiên về sự tập trung hơn và họ vẫn có thể thành công với Tulpa. Cũng cần lưu ý rằng giác quan của một số đối tượng đã phát triển hơn do tâm lý và tâm trí họ đã được cải thiện và mở rộng. Các đối tượng khẳng định rằng họ có thể cảm nhận thấy nhân viên nghiên cứu đang tiến đến phòng của họ. 2 trong số các đối tượng đã đoán chính xác số lượng nhân viên trong toàn bộ cơ sở vào thời điểm ấy. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe, mục 2. Bậc thấp, 49 đối tượng. Bậc trung bình, 48 đối tượng. Bậc cao nhất, 23 đối tượng. Đã nhiều tuần trôi qua kể từ lần ghi chú cuối cùng của tôi. Chúng tôi đã có một số tiến triển kể từ đó, và tôi khá hài lòng với lộ trình mà chúng tôi đang đi. Trước hết, chúng tôi đã xem xét kỹ hơn về cậu bé với sự liên kết với một thực thể. Cậu bé ấy chỉ mới 3 tuổi nên rất nhiều bài kiểm tra và thử nghiệm đang được điều chỉnh để cho phù hợp với bé. Bé là đối tượng trẻ nhất mà chúng tôi có cho đến nay, và nếu không phải vì tình trạng đặc biệt của bé, tôi đã không sử dụng cậu bé trong dự án lần này. Có vẻ như thực thể đó đã bám vào trong tâm trí của bé. Nó có một sóng não riêng biệt nhưng yếu hơn một chút, đi kèm với sóng não của chính cậu bé. Việc thực hành Tulpa đang củng cố năng lực cho cả cậu bé lẫn thực thể kia. Kẻ giết người hàng loạt đã phát triển một số thói quen ít bình thường hơn. Hắn đã giết phụ nữ trong quá khứ vì những lý do mà hắn không tiết lộ với cảnh sát hoặc với chúng tôi. Bây giờ hắn dường như đang nói chuyện với các nạn nhân trong quá khứ của mình và thậm chí là tương tác với họ, như thể họ thực sự đang ở đó cùng hắn. Chúng tôi đã đảm bảo chắc chắn rằng không có bất kỳ bóng ma, sinh vật hay thực thể nào đang ở trong phòng giam của hắn, nên rất có thể hắn đang sử dụng Tulpa để tái tạo lại những nạn nhân của mình. Tôi chỉ có thể hy vọng rằng là hắn sẽ thành công. Giống một cách buồn cười với cặp song sinh Aegis ban đầu của tôi ở dự án Hysteria, cặp song sinh trong dự án này dường như có thể tạo ra nhiều thứ hơn khi song hành với nhau so với bất kỳ đối tượng nào khác. Ban đầu tôi sẽ coi đây là lợi thế của việc sử dụng Tulpa theo nhóm, nhưng họ vượt xa hơn 400% so với đối tượng xếp thứ 2. Cặp song sinh này đã tưởng tượng ra một chiếc nĩa bạc và nó đã thành hiện thực. Chúng tôi cũng sẽ tăng độ khó cho các bài kiểm tra của họ. Điều này sẽ bao gồm yêu cầu họ tạo ra những vật thể lớn hơn và phức tạp hơn. Cô nàng họa sĩ mơ tỉnh là đối tượng thành thạo tiếp theo sau cặp song sinh. Cô ấy cũng là một trong 2 người có khả năng giác quan cực kỳ tốt. Theo tôi, cô ấy có thể sẽ sử dụng Tulpa sáng tạo hơn một số đối tượng khác của chúng tôi do trí tưởng tượng phong phú của mình vì là một họa sĩ, cộng với sự đào tạo trước đó về cách tập trung nhằm mở rộng tâm trí. Còn một số những đối tượng khác cũng có triển vọng, nhưng tôi cảm thấy tỷ lệ thành công nhìn chung có thể sẽ thấp hơn các dự án trước đây của mình. Tuy nhiên, thành công vẫn được tính là thành công. Thông tin thêm là cả Đức Quốc xã và Liên Xô ngày trước đều đã từng thử nghiệm Tulpa trong quá khứ. Một thí nghiệm phổ biến của họ là để đối tượng của họ cố gắng tạo ra một phiên bản thứ 2 của chính họ hoặc một người bạn tưởng tượng. Rất nhiều thử nghiệm này kết thúc bằng việc đối tượng mất cảm giác tồn tại hoặc mất quyền kiểm soát thứ mình tạo ra và bị nó giết chết. Tôi dự định sẽ duy trì một số biện pháp bảo vệ để giảm thiểu sự cố này có thể xảy ra. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 3. Bậc thấp 47 đối tượng. Bậc trung bình 48 đối tượng. Bậc cao nhất 20 đối tượng.
5 đối tượng hiện đã chết sau thử nghiệm mới nhất, 2 đối tượng bậc trung và 3 đối tượng bậc cao. Có ai đối tượng bậc thấp đã có những tiến bộ và đã được chuyển lên bậc trung nên ít nhất thì sự mất mát đó đã được giảm bớt phần nào. 2 trong số 5 đối tượng đã chết chỉ đơn giản là mất đi cảm giác tồn tại, và chúng tôi tin rằng họ đã mất đi toàn bộ cảm nhận về cuộc sống. Một trong những đối tượng đã tự tử sau khi nghe thấy hình chiếu của họ nói với họ rằng nó sẽ giết chết bạn bè và gia đình họ sau khi dự án kết thúc. Một đối tượng đã liên tục đập đầu của mình vào tường đến mức hộp sọ của anh ta bị lóm xuống. Thông thường, tôi sẽ coi đây là hành động tự tử, nhưng các anh có thể thấy đối tượng vật lộn vào nhiều thời điểm khác nhau, khiến tôi và một số người khác tin rằng anh ta đã bị giết bởi một hình chiếu thù địch, chứ không phải tự sát. Đối tượng sau khi tử vong đã bị quăng ném khắp phòng giống như một con búp bê vải. Xác chết đã bị tan nát khá nhiều khi nhân viên của chúng tôi đến nơi. Chỉ là một trường hợp khác của một hình chiếu không kiểm soát được. Kẻ giết người hàng loạt đã đạt được tiến bộ to lớn với việc phóng chiếu những nạn nhân trước đây của hắn. Giờ đây, họ có thể tương tác vật lý với môi trường, mặc dù chúng tôi vẫn không thể nhìn thấy họ. Người ta xác nhận rằng đây là những phóng chiếu theo công lực của hắn, chứ không phải là những oan hồn đã quay trở lại ám hắn. Nên tôi tin rằng hắn có thể đã giết những người phụ nữ này vì ham muốn và hiện đang tạo ra những phiên bản của họ, nhưng là phiên bản mà họ sẽ chấp nhận hắn. Cậu bé và thực thể của bé cũng đã có một số tiến triển. Lần đầu tiên kể từ khi tham gia chương trình, sóng não của thực thể mạnh hơn của cậu bé. Có vẻ như thực thể vẫn chưa chiếm lấy cơ thể cậu bé, và tôi không chắc tại sao. Giả thuyết của tôi là nó đang chờ cậu bé mạnh hơn, và đến thời điểm mà nó cho là thích hợp, nó sẽ chiếm lấy bé. Tuy nhiên như đã nói, tôi thực sự không chắc và có thể sẽ cần phải theo dõi lâu dài. Cuối cùng, kẻ mất trí nhớ cũng bắt đầu tỏa sáng. Anh ta gần như không có ký ức nào để sử dụng, nên khi anh ta tạo ra các vật phẩm hoặc con người, chúng có những điểm thú vị. Biểu hiện của anh ta về con người dường như tương tác bên ngoài các chuẩn mực xã hội. Và cuối cùng, anh ta đã tạo ra một con dao găm xoắn ốc và có 3 lưỡi. Các đối tượng còn lại cũng đã có những bước tiến vượt bậc với thử nghiệm này. Phần lớn trong số họ hiện có thể cảm nhận hết toàn bộ cơ sở này bằng cách sử dụng tâm trí của họ, và hầu hết những đối tượng bậc cao thực sự có thể rời khỏi tòa nhà về mặt tiềm thức. Tôi rất hy vọng rằng chúng ta sẽ có thể tạo ra các điệp viên hoặc những máy quét di động với những đối tượng này. Tôi đã gần hoàn thiện phác đồ cơ bản cho các đối tượng bậc thấp. Họ sẽ bị đẩy đến điểm giới hạn, bị chấn thương và hy vọng sẽ ở trạng thái dễ bị tác động. Hy vọng của tôi là nếu tất cả họ đều có cùng một tư duy, thì một buổi Tupa nhóm với toàn bộ đối tượng bậc thấp có thể chứng minh là có hiệu quả. Họ có thể được sử dụng như một công cụ khổng lồ thay vì những cá nhân vô dụng. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 4. Bậc thấp 1 đối tượng, bậc trung bình 45 đối tượng, bậc cao nhất 23 đối tượng. Đã nhiều tháng trôi qua kể từ lần cuối tôi gửi những ghi chú của mình, và chúng tôi đã có một số thay đổi thú vị với các đối tượng cấp thấp. Một số nhà nghiên cứu dưới quyền tôi đã lên tiếng lo ngại và phản đối những gì tôi đưa ra cho những đối tượng cấp thấp này. Nhưng tôi đã phải nhắc nhở họ rằng những người đứng đầu tổ chức sẽ không chấp nhận bất cứ thất bại thảm hại nào. Cuối cùng, tôi đã thuyết phục được mọi người thực hiện theo phác đồ của tôi. 47 đối tượng cấp thấp ban đầu đã bị ép buộc phải xem những video gây khó chịu mà tôi đã biên soạn. Những con quỷ Nhật Bản bị bắt gặp trên camera an ninh, video tự tử của Nga, video ghi lại các nghi lễ sùng bái dẫn đến những kết quả rất thảm khốc, v.v. Một bộ sưu tập những thứ kinh khủng, nhưng ít nhất là nó có hiệu quả. Một phần lớn các đối tượng đã bị sốc hoàn toàn, nhưng không có trường hợp tử vong nào xảy ra ở giai đoạn này. Loại chấn thương mà tôi cần cho các đối tượng vẫn chưa có được. Giai đoạn tiếp theo trong chế độ này là nhốt từng đối tượng trong một căn phòng nhỏ, tối tăm giống như phòng giam. Ở bức tường bên trái và bên phải căn phòng là những sợi xích dùng để xích một con ma nơ canh. Lúc này, tôi quyết định hy sinh một số đối tượng để đẩy nhanh tốc độ cho những người còn lại. Các sợi xích bị cắt ở một số chỗ để ma nơ canh có thể thoát ra và giết chết những người bên trong.
10 đối tượng đã hy sinh theo cách này. Máu không được rửa sạch, các bức tường được sửa chữa để nhóm đối tượng tiếp theo không bị giết. Và sau đó các đối tượng phải chịu đựng con ma nơ canh và những vệt máu bị thối rữa. Điều này tỏ ra vô cùng hiệu quả, và phần lớn các đối tượng còn lại cuối cùng đã đạt được trạng thái tinh thần và sức khỏe mà tôi đang mong đợi. Một số ít đối tượng có khả năng phục hồi sau chấn thương tinh thần mà tôi đang tìm kiếm đã phải chịu đựng nỗi kinh hoàng do cuốn sách của Volos gây ra. Đây không phải là phương pháp tôi muốn sử dụng trong trường hợp nó có thể ảnh hưởng tinh thần của họ. Nhưng tôi quyết định rằng sử dụng nó trên 6 đối tượng còn lại sẽ không gây hại nhiều. 37 đối tượng được đưa đến phòng thử nghiệm Tulpa dành cho nhóm và được hướng dẫn truyền công lực của họ vào một khối năng lượng. Kế hoạch của tôi là sử dụng lượng năng lượng đó để tạo ra một vật thể lớn hoặc phức tạp. Nhưng tôi đã gặp một tai nạn may mắn khác trong quá trình nghiên cứu của mình. Ảnh hưởng của 6 đối tượng chịu sự chi phối của Volos đã thay đổi hoàn toàn kế hoạch của tôi. Volos, hay một khía cạnh nào đó của hắn, đã xâm nhập vào sự phản chiếu nhận thức và lây nhiễm hàng loạt cho 31 đối tượng còn lại. Những gì còn sót lại về tính cách, cảm xúc và suy nghĩ của họ cuối cùng đã bị trộn lẫn và giao thoa giữa tất cả. Câu chuyện trong Kinh Thánh về binh đoàn La Mã thực sự hiện lên trong tâm trí tại thời điểm này khi họ trở thành một ý thức tập thể. Từ những gì chúng tôi biết được trong khoảng thời gian ngắn ngủi này, tất cả 37 cơ thể sở hữu cùng một ý thức cùng một lúc để không có đối tượng nào là một cá nhân đơn lẻ nữa. Tôi tin rằng bản thân ý thức được giữ ở trạng thái liên tục phản chiếu và không bị giữ trong bất kỳ đối tượng riêng lẻ nào. Một điều nữa cần lưu ý là chúng tôi hoàn toàn kiểm soát được hành động của ý thức. Có vẻ như chấn thương liên tục mà tôi đã khiến họ phải trải qua đã lấn át bất kỳ lòng trung thành nào đối với Volos mà họ đáng ra phải có. Trong một khoảnh khắc hào phóng, tôi đã để một nhà nghiên cứu dưới quyền mình đặt tên cho thực thể mới này. Và thật ngạc nhiên khi cái tên anh ta chọn thực sự có logic hợp lý. Anh ta đặt tên cho nó là nô lệ. Và vì ý thức được tạo thành từ bậc thấp nhất của các chủ thể, nên tôi hoàn toàn đồng ý với cái tên đó. Khả năng chính của nô lệ là cảm biến và quét. Chúng tôi đã có thể theo dõi mọi chuyển động của Fidel Castro trong biệt thự của ông trong vòng 3 ngày qua. Mọi động thái và lời nói của ông đều được nô lệ ghi nhớ và có thể truyền lại cho chúng tôi bất cứ lúc nào. Điều này tốt hơn bất kỳ công nghệ quét vệ tinh nào có thể sẽ xuất hiện trong vài năm tới. Nô lệ dường như cũng đã đạt được một phần sức mạnh rất nhỏ của Volos. Các đối tượng có thể sử dụng các xúc tu khi đối mặt với nguy hiểm, và có vẻ như nô lệ có thể sử dụng kết hợp linh hoạt giữa Tulpa và sức mạnh siêu nhiên để triệu hồi một số thực thể lấy cảm hứng từ Volos để tạm thời bảo vệ bản thân. Một thí nghiệm đầy đủ hơn về nô lệ sẽ được tiến hành riêng vì nó không còn là đối tượng dựa nhiều về Tulpa nữa. Những đối tượng bậc trung đang phát triển dựa trên những bài kiểm tra năng lực thường xuyên trong một thời gian dài để thu hẹp khoảng cách với những đối tượng bậc cao. Một số những đối tượng thành thạo Tulpa đã lọt vào mắt tôi, hiện đang ở bậc trung, và tôi hy vọng người này sẽ lên bậc cao trong tương lai. Về bậc cao nhất, 6 đối tượng tôi yêu thích nhất vẫn nằm ở vị trí bậc cao. Với cặp song sinh đứng đầu và cô họa sĩ đứng thứ hai, chúng tôi đã bắt đầu thử nghiệm nhẹ lên bậc cao nhất để xác định các phần chính nào của não đảm nhận việc dùng Tulpa, nhưng tôi tin rằng tôi đã có một lý thuyết đang dần hình thành. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe, mục 5, bậc thấp, 1 đối tượng, bậc trung bình, 21 đối tượng, bậc cao nhất, 13 đối tượng. Chúng tôi đã mất một số đối tượng kể từ tập ghi chú cuối cùng của tôi. Thật không may, nhưng dù thế nào, thì tôi vẫn sẽ đạt được thành công ngay cả với những mất mát này. Đầu tiên, một nhóm đối tượng quyết định thử trốn thoát. Họ lên kế hoạch sử dụng khả năng quét của mình để tránh các nhà nghiên cứu và lẻn ra khỏi cơ sở đến một nơi nào đó. May mắn thay cho tôi không phải là người nhẹ dạ. Tôi giao cho nô lệ nhiệm vụ quét liên tục tất cả các đối tượng và phát hiện ra một số thứ. Một số đối tượng đã có được khả năng phản chiếu suy nghĩ của họ vào đầu người khác. Mục đích vũ khí hóa của việc này là tẩy não, tấn công tinh thần, xúi binh lính đổi phe, khiến một đội quân tự sát, v.v.
Những đối tượng có sức mạnh này sử dụng nó nhằm để truyền tải thông điệp cũng hữu ích, không kém. Nô lệ đã nhận được thông điệp và chuyển tiếp lại cho chúng tôi. Một khả năng hữu ích khác của nô lệ là khả năng tulpa của nó rất độc đáo và kỳ lạ, đến mức nó thực sự có thể giấu các đội quân khỏi khả năng quét của những đối tượng. 24 đối tượng bậc trung và 10 đối tượng bậc cao đã thực hiện nỗ lực đột phá của họ. Những người lính mà tôi sắp xếp đã bắt giữ tất cả các đối tượng bằng thuốc an thần. Tôi sẽ quyết định xem liệu họ có thể được huấn luyện và thêm vào làm một phần của nô lệ hay không. Hiện tại họ đang ở giai đoạn đầu tiên của quá trình đó. Cuối cùng thì thử nghiệm nhóm cũng đã bắt đầu. 34 đối tượng còn lại được thiết lập để tập trung sức mạnh công lực của họ vào một số vật thể nhất định. Với sự tập trung kết hợp của họ, chúng tôi đã có thể tạo ra thứ mà tôi tin là một lỗ sâu hoặc một loại cổng nào đó. Tôi không định mơ hồ về chi tiết này, nhưng ở đây có rất nhiều thông tin chưa biết đang được khám phá với tốc độ nhanh. Tôi không có nhiều thời gian như mong muốn để quan sát cổng thông tin, nhưng tôi tin rằng đích đến có thể đã được xác định bởi những người dùng tulpa mạnh nhất trong nhóm, trong khi những người khác chỉ tiếp thêm sức mạnh ý chí cho nó. Tất nhiên, tất cả chỉ là giả thuyết, nhưng đôi khi đó là tất cả những gì chúng ta có. Nhóm cũng có thể tạo ra các vật thể như ô tô nhỏ và nhà kho để tạo ra thứ gì đó từ hư không. Thực sự, chúng tôi đang tái tạo các quy luật chi phối vũ trụ của chúng tôi ở đây và điều đó thật thú vị. Tiềm năng mà tulpa nắm giữ thật đáng kinh ngạc. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe, mục 6, bậc thấp 1 đối tượng, bậc trung bình 14 đối tượng, bậc cao nhất 10 đối tượng. Tôi đã cố gắng tích hợp các đối tượng nổi loạn vào nô lệ ngày hôm nay. Trong mục diễn biến thú vị, nó chỉ chấp nhận những đối tượng cấp trung thấp nhất vào trong ý thức của nó. Những đối tượng khác đã bị xé xác bởi những sợi tua. Tôi tin rằng nô lệ chỉ chấp nhận những đối tượng có cùng cấp độ hiện tại. Mục đích là để ngăn không cho một đối tượng cấp cao giành được quyền kiểm soát ý thức do có nhiều sức mạnh hơn. Chúng tôi cũng gặp rắc rối với cậu bé. Thực thể bám vào cậu bé dường như đã di chuyển và đã thúc đẩy cả sóng não của nó lẫn cậu bé lên mức khá cao. Điều có vẻ đang xảy ra là thực thể này đang hút cạn năng lượng của cậu bé để sử dụng tulpa nhằm làm cho nó mạnh hơn và làm tăng năng lượng của cậu bé để nó có thể hút được nhiều hơn. Vấn đề là thực thể đã tìm thấy một lỗ hổng trong tulpa. Nếu được cho đủ thời gian, nó thực sự có thể tự ý trở thành một vị thần. Như một hành động thương xót, tôi đã sử dụng một số kỹ thuật và công cụ tiên tiến mới nhất của chúng tôi để nhốt thực thể trở lại với cậu bé trong trạng thái ngủ đông. Điều này có tác dụng gấp đôi. Cậu bé đã có được hầu hết năng lượng được xây dựng giữa hai người và cậu bé cũng đã rơi vào tình trạng hôn mê, có thể kéo dài hoặc không. Tôi đã chuyển cậu bé đến một bệnh viện dân sự và nếu cậu bé hồi phục, bé sẽ được đưa vào trại trẻ mồ côi. Thực thể đó có thể xuất hiện trở lại hoặc không trong tương lai, nên cậu bé sẽ bị theo dõi suốt cuộc đời. Chúng tôi có thêm tin xấu khi tên giết người hàng loạt đã mất kiểm soát với các hình chiếu tulpa của mình. Hắn đã rất gần với việc tạo ra những sinh vật sống từ các hình chiếu của mình. Chúng thực sự đã thoát ẩn, thoát hiện trên cõi vật lý theo thời gian. Tôi tin rằng sự căng thẳng khi cố gắng biến chúng thành hiện thực cùng với bất kỳ cảm giác tội lỗi nào mà hắn có thể có đã thấm vào các hình chiếu. Cuối cùng, tôi đã chứng kiến 3 hình dạng mập mờ làm trật hàm và bò vào bên trong hắn. Khám nghiệm tử thi cho thấy các cơ quan đã bị cắt đứt từ bên trong hắn. Tôi tin rằng điều tốt nhất có thể rút ra từ đây là chúng ta đang tìm hiểu thêm về cách đối phó với các hình chiếu sống. Trạng thái tinh thần của người sử dụng tulpa để chiếu một ý thức khác phải là một tâm trí khỏe mạnh và kiểm soát tốt suy nghĩ của họ. Nếu một suy nghĩ tiêu cực biểu hiện trong hình chiếu của họ, thì điều đó sẽ là quá đủ để gây nguy hiểm cho họ và những người khác. Hình chiếu sống sẽ chỉ giới hạn ở một số đối tượng nhất định kể từ bây giờ. Một diễn biến khác là một người trong cặp sinh đôi đã giết người còn lại. Có vẻ như sự ghen ghét đã xảy ra và chúng tôi thấy một người đã chết do bị đâm xuyên qua bởi nhiều vật sắc nhọn. Đoạn phim từ camera an ninh cho thấy một người đã ghen tị vì người anh em sinh đôi của anh ta đang dần vượt lên về sức mạnh nên đã đẩy người này.
Trước khi cậu bé kịp ngã xuống đất, khoảng không phía trước cậu bé đã vương vãi đầy đinh, nĩa, dao, các công cụ sắc nhọn với nhiều hình dạng khác nhau. Mặc dù thật buồn khi thấy một người trong cặp sinh đôi đã ra đi, nhưng cuối cùng tôi cũng đã thấy một lần sử dụng Tulpa trong chiến đấu và nó thật tuyệt vời. Cuối cùng, chúng tôi đã xác định được một số khía cạnh về Tulpa có thể thực sự khiến việc tái tạo các chủ thể trong tương lai trở nên khó khăn hơn. Có vẻ như mức độ sáng tạo, kinh nghiệm cá nhân, trạng thái tinh thần, khả năng tập trung và công lực của mỗi người sẽ luôn khác nhau. Đây là những đặc điểm cốt lõi định nghĩa nên Tulpa. Tôi đã đi đến kết luận rằng, mặc dù chúng tôi sẽ không thể tái tạo bất kỳ chủ thể nào một cách dễ dàng, chúng tôi vẫn sẽ có thể tìm thấy những người phù hợp hơn để sử dụng Tulpa. Tôi sẽ cố gắng huấn luyện những đối tượng còn lại cách sử dụng Tulpa trong chiến đấu và sau đó tiến hành kiểm tra trực tiếp. Quá trình kiểm tra trực tiếp, chuỗi thử nghiệm trực tiếp sẽ đặt đối tượng vào một căn phòng lớn nhưng khép kín với các mảnh đổ nát được mô phỏng. Mức độ ánh sáng và các biến số khác cũng được thêm vào nhằm mô phỏng một khu vực chiến đấu thực tế. Đối tượng sẽ đối đầu với lực lượng đặc biệt hoặc lính đánh thuê hoặc nhiều người khác được huấn luyện bài bản về chiến đấu. Những người này sẽ được thông báo rằng họ đang thực hiện một cuộc tập trận bắn đạn thật. Ngoài ra sẽ không có bất kỳ thông tin nào khác về những gì họ sẽ thật sự trải qua. Đối tượng thứ nhất, cặp song sinh. Một người lính được giới thiệu về môi trường mà anh sắp tiến vào. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, anh ấy tiến hành di chuyển qua địa hình. Đối tượng nhanh chóng tìm thấy người lính bằng cách sử dụng tâm trí của mình như máy quét và thu hẹp khoảng cách giữa hai người trong khi vẫn đang ẩn núp. Đối tượng tập trung trong một giây và các thiết bị của chúng tôi nhận được một làn sóng ý chí to lớn. Đối tượng đã tạo ra một hình chiếu hoàn hảo của chính mình hoặc là của người anh em sinh đôi của đối tượng. Hình bóng ấy xuất hiện đằng sau người lính. Hình chiếu đó lén lút tiến gần đến đằng sau người đàn ông và hòa vào lưng anh ta. Rồi người lính ngã xuống và chết. Chúng tôi vẫn đang thu thập dấu vết của hình chiếu ấy ngay cả khi thử nghiệm trực tiếp đã kết thúc. Tôi tin rằng đối tượng đã tái tạo hoàn toàn người anh em của mình và đang sử dụng cậu ấy như một vũ khí. Đối với người lính, tôi tin rằng hình chiếu đã xâm nhập vào cơ thể hoặc ý thức hoặc cả hai của anh ta và chỉ đơn giản là làm ngưng hoạt động mọi cơ quan của anh. Một cách giết người cực kỳ tinh vi, khéo léo và bá đạo. Đối tượng thứ hai, cô nàng mơ tỉnh. Nàng họa sĩ nhanh chóng thu hẹp khoảng cách giữa cô và đối thủ. Cô quan sát người lính lúc này đang rón rén xung quanh một chút, chờ đợi điều gì đó. Cô ném giọng nói của mình vào một đống đổ nát hơi lệch khỏi con đường chính. Không rõ cô thực sự có tài năng này hay là đang sử dụng Tulpa để làm được điều đó. Người lính tiến đến đống đổ nát với khẩu súng trường chĩa vào đó. Chính vào lúc đó, cô ấy đã cho thấy khả năng sử dụng Tulpa cực kỳ sáng tạo của mình, cũng như khả năng tính toán trước tình huống một cách vô cùng ấn tượng. Cụ thể, cô ấy đã đảo ngược trọng lực của người lính để trần nhà giờ đây trở thành sàn nhà đối với anh ta. Thông thường, đây sẽ là một cú ngã mạnh có khả năng làm gãy chân người lính. Ngoại trừ việc cô nàng đã hướng anh ta đến phần trần nhà lởm chởm, các thanh sắt đã có từ ban đầu. Như dự đoán, cơ thể của người lính cuối cùng đã bị xiên thẳng vào những thanh sắt đó. Một điều cần lưu ý là nàng họa sĩ đã phải đứng yên và không di chuyển trong khi tập trung tuyệt đối để chuyển đổi trọng lực của người lính. Tôi cũng tin rằng cô ấy chỉ có đủ khả năng để làm điều này với một mục tiêu duy nhất. Và cô ấy có thể sẽ cần được hỗ trợ hoặc được đào tạo nhiều hơn để có thể sử dụng năng lực này một cách hiệu quả khi chống lại các nhóm nhiều người hoặc nhiều thực thể. Đối tượng thứ ba, kẻ mất trí. Kẻ mất trí và người lính bước vào khu vực thử nghiệm. Kẻ mất trí khom người xuống và với sự nhanh nhẹn đáng kinh ngạc, anh ta trèo và leo lên một số khối đổ nát. Anh ấy đến một điểm quan sát phía trên người lính và bằng một cách chuyên nghiệp. Anh ta tạo ra một con dao và ném thẳng vào gốc tủy sống của người lính. Tốc độ của con dao khi bị ném từ đối tượng này khiến nhiều người trong chúng tôi bị bất ngờ. Ban đầu, chúng tôi biết rất ít về anh ta, giống như lượng ký ức của anh ta về chính mình.
Tuy nhiên, giờ đây rõ ràng là anh ta hẳn phải xuất thân từ quân đội, rất có thể là một đơn vị lực lượng đặc biệt nào đó. Có vẻ như sau cùng anh ta có tiềm năng sẽ trở thành một đặc vụ chiến đấu có giá trị cho tổ chức. Đối tượng thứ tư, cô gái điếm. Người lính bước vào khu vực thử nghiệm và ngay lập tức tìm thấy một vị trí có thể phòng thủ. Cô gái sử dụng khả năng quét của mình để xác định vị trí của người lính. Tại thời điểm này, chúng tôi cũng tin rằng cô gái đang thăm dò tâm trí của người lính để tìm hiểu một số điều, đặc biệt là sở thích tình dục. Cô gái điếm thu hẹp khoảng cách giữa mình và người lính, và khi đến gần hơn, cô ấy cởi bỏ hết quần áo của mình. Ngay trước khi cô ấy bước vào tầm nhìn của anh ta, các thiết bị của chúng tôi phát hiện ra một sự gia tăng đột biến về công lực. Cơ thể của cô gái điếm bắt đầu có những thay đổi tinh tế. Đôi chân của cô ấy trở nên thon thả hơn, bộ ngực nở nang hơn. Màu tóc của cô ấy chuyển từ nâu sang đen. Tông màu da của cô ấy sẫm lại và các nét mặt của cô ấy thay đổi đôi chút. Từ một người phụ nữ da trắng rách rưới từng đứng đường, đây chẳng khác gì một siêu mẫu người Mỹ Latin. Cô ta dễ dàng bước đến gần người lính, anh ta thậm chí đã hạ vũ khí xuống và cô ấy tiến đến hôn anh ta. Một sự gia tăng đột biến về công lực lại được ghi nhận và cô ấy trở lại với các đặc điểm ban đầu của mình. Một tia sáng lóe lên nhanh chóng từ lưỡi cô ấy, có ngạnh và dài ra khi nó được nhét vào miệng và cổ họng của người lính. Cơ thể anh ta co giật trong vài giây trước khi ngã gục. Đối tượng là một gái mại dâm bị bắt cóc trên phố như một trong những đối tượng ngẫu nhiên của chúng tôi được giới thiệu vào chương trình. Ban đầu, cô ấy ở cấp thấp nhưng đã vươn lên đến cấp trung bình. Tôi tin rằng với một chút thời gian nữa, cô ta sẽ vươn đến cấp cao nhất. Cô ấy là một ví dụ hoàn hảo về việc sử dụng tulpa dựa trên kinh nghiệm trong quá khứ và vùng an toàn của mình. Cô ta đã sống một cuộc sống dựa trên tình dục và tulpa của cô ấy phản ánh điều đó. Cô ấy cũng là đối tượng duy nhất mà chúng tôi biết có thể thay đổi các bộ phận trên cơ thể của mình. Về phương pháp tấn công, có vẻ như lưỡi của cô ấy đã luồn lách qua người lính và xé nát các cơ quan nội tạng của anh ta. Đối tượng thứ năm, người lính hải quân. Người lính thủy quân lục chiến tiến vào khu vực trước cả người lính kia. Anh ta chạy nước rút đến nơi người lính kia sẽ tiến vào. Người lính hải quân lục chiến tiến vào khu vực trước cả người lính kia. Anh ta chạy nước rút đến nơi người lính kia sẽ tiến vào. Người lính thủy quân lục chiến ẩn sau một đống đổ nát nhỏ gần lối vào khu vực thử nghiệm của người lính. Khi người lính ấy cuối cùng cũng vào bên trong khu vực, người lính hải quân nhảy qua đống đổ nát và tung một cú đấm trúng vào một bên mặt của anh ta. Một sự gia tăng đột biến về công lực được ghi nhận và nhiều cú đấm khác đã được tung ra, dẫn đến việc hàm của người lính ấy đã bị rách ra khỏi một bên mặt và bị treo lủng lẳng ở bên còn lại. Người lính hải quân tung ra một cú đấm cuối cùng. Lần này bàn tay của anh ta xuyên thẳng qua đầu và vào não của người lính, giết chết người lính ấy ngay lập tức. Một đối tượng ở bậc thấp khác nhưng đã cho thấy sự tiến bộ vượt trội. Người lính hải quân ấy là một ví dụ điển hình về việc gần như không có sự sáng tạo nào ngoài ý chí mãnh liệt để đạt đến thành công. Có vẻ như anh ta đã sử dụng tulpa để tăng sát thương cho những cú đấm của mình đến mức phi nhân tính. Anh ta cũng có thể đưa tay xuyên qua vật chất rắn để chạm tới não của đối thủ. Vũ khí đơn giản và tàn bạo nhưng vẫn cực kỳ hiệu quả. Các đối tượng còn lại đạt được những mức độ thành công khác nhau. Một số giết chết đối thủ ngay lập tức, một số bị giết để trả thù. Tuy nhiên, một đặc điểm chung mà tất cả đều có là khả năng cảm nhận đối thủ rất tốt, khả năng tạo ra vũ khí cận chiến đơn giản và cả khả năng đọc suy nghĩ ở nhiều mức độ khác nhau. Những đối tượng này sẽ cần được huấn luyện về chiến đấu nhiều hơn để nâng cao hiệu quả chiến đấu và tự chủ được sức mạnh. Nhưng ở hiện tại họ vẫn sẽ có đủ khả năng để trở thành những đặc vụ cấp thấp cho tổ chức. Hồ sơ chính thức về những đối tượng, đứa trẻ song sinh, tên thật, đã biên tập, tuổi 17, tiểu sử, xuất thân từ một gia đình Nhật Bản nghèo có quá nhiều con. Cậu bé và người anh em song sinh của mình đã cho thấy sự tiến bộ ngay lập tức trong việc sử dụng tulpa và liên tục dẫn đầu trong phần lớn thời gian của dự án. Sức mạnh và khả năng, phản chiếu suy nghĩ,
giác quan vượt trội, khả năng triệu hồi các vật phẩm nhỏ với số lượng lớn, khả năng triệu hồi một nhân cách song trùng. Biệt danh, phù thủy. Thông tin bổ sung, phù thủy dường như sử dụng song trùng của mình như một phương tiện để tránh xa những nguy hiểm, cũng như là cho mục đích tấn công. Song trùng luôn ở bên cạnh cậu ta và có thể dễ dàng bị kích động. Đối tượng, cô nàng mơ tỉnh. Tên thật, đã biên tập. Tuổi, 24. Tiểu sử, cô nàng mơ tỉnh là một họa sĩ sẽ thực hành giấc mơ sáng suốt và sau đó sẽ vẽ lại những cảnh trong mơ của mình thành tranh vẽ. Cô ấy cần tiền và sẵn sàng tham gia dự án ngay sau khi tổ chức 440 đề nghị sẽ trả cho cô một khoản lớn. Sức mạnh và khả năng, phản chiếu suy nghĩ, giác quan vượt trội, khả năng thay đổi và tạo ra nhiều thứ chỉ bị giới hạn bởi công lực và trí tưởng tượng của cô ấy. Biệt danh, họa sĩ mộng mơ. Thông tin bổ sung, họa sĩ mộng mơ có tương đối ít kinh nghiệm chiến đấu nhưng đã tình nguyện học một số hình thức chiến đấu cận chiến. Đối tượng, kẻ mất trí. Tên thật, không rõ. Tuổi, không rõ, có thể tầm cuối 20 hoặc đầu 30. Tiểu sử, anh ta được đưa đến bệnh viện trong tình trạng bị thương nặng và không có bất cứ ký ức gì. Tổ chức 440 đã mang anh ta ra khỏi bệnh viện sau khi chấn thương thể xác của anh ta hồi phục. Sức mạnh và khả năng, phản chiếu suy nghĩ, giác quan vượt trội, khả năng triệu hồi các hình chiếu sống và những đồ vật ở trạng thái kỳ lạ. Kinh nghiệm chiến đấu thượng thừa, thành thạo sử dụng dao, kỹ năng nhào lộn rất nghệ. Biệt danh, dao găm. Thông tin bổ sung, dao găm có thể là cựu lực lượng đặc biệt nào đó. Anh ta cực kỳ thành thạo với dao và đã lập kỷ lục trên một đường chạy tự do khá thử thách. Tên đối tượng, cô gái điếm. Tên thật, đã biên tập. Tuổi, 29. Tiểu sử, đây là một gái mại dâm sống trên đường phố. Cô ta đã bị tổ chức 440 bắt cóc để thêm yếu tố ngẫu nhiên vào trong dự án lần này. Sức mạnh và khả năng, truyền tải suy nghĩ, giác quan vượt trội, khả năng thay đổi cơ thể, thành thạo trong việc đọc suy nghĩ. Biệt danh, mỹ nhân. Thông tin bổ sung, mỹ nhân ban đầu là một đối tượng bậc trung không nổi bật, nhưng đã tỏa sáng trong quá trình thử nghiệm chiến đấu. Nhiều chất vô hiệu hóa thần kinh đã được sử dụng khi khống chế cô ấy vì cô ta thường không thể kiểm soát được ham muốn giết chóc của mình. Đối tượng, người lính hải quân. Tên thật, đã biên tập. Tuổi, 34. Tiểu sử, một người lính tình nguyện của đội điều tra hiện tượng huyền bí của chúng tôi. Sức mạnh và khả năng, phản chiếu suy nghĩ, giác quan vượt trội, khả năng thay đổi mật độ những cú đấm và đá, khả năng xuyên qua vật thể. Biệt danh, đồ tể. Thông tin bổ sung, đồ tể là một đối tượng bậc trung ít nổi bật khác, được chúng tôi chú ý trong quá trình thử nghiệm chiến đấu. Anh ta vẫn trung thành 100% với tổ chức 440 và sẽ chứng minh mình là một điệp viên rất có giá trị. Đối tượng từ 1 đến 13. Tên thật, đã biên tập. Độ tuổi, từ 19 đến 38. Lịch sử, nhiều đối tượng có xuất thân khác nhau nhưng không biểu hiện bất kỳ sức mạnh nào vượt quá chuẩn mực của Tulpa. Sức mạnh và khả năng, phản chiếu suy nghĩ, giác quan vượt trội, khả năng triệu hồi vũ khí cận chiến đơn giản. Biệt danh, bóng mờ. Thông tin bổ sung, tất cả các bóng mờ sẽ được hướng dẫn sử dụng vũ khí, chiến đấu tầm gần và chiến thuật gián điệp để trở thành những đặc vụ thực thụ. Tiến sĩ Marlowe, phần kết. Dự án thứ 4 do tôi dẫn đầu đã kết thúc và tôi đã chứng minh rằng mình vẫn có khả năng đạt được những thành quả. Tôi đã cung cấp 18 điệp viên mới với nhiều bộ kỹ năng khác nhau. Nô lệ, và có lẽ cậu bé thậm chí cũng có thể được sử dụng trong tương lai sau khi cậu ấy trưởng thành hơn một chút. Tôi cũng đã đạt được tiến bộ đáng kể trong một lĩnh vực mà trước đây vẫn chưa từng được biết đến. Các ứng dụng của Tulpa trước đó đã được lý thuyết hóa nhưng vẫn chưa được đưa vào thực tế. Tôi đã chứng minh rằng Tulpa có thể được vũ khí hóa, nó có thể được sử dụng để phòng thủ, nói chung là nó hoàn toàn có thể được sử dụng ngoài thực địa. Giống như các dự án trước đây của tôi, các điệp viên hiện sẽ nằm ngoài thẩm quyền của tôi. Có lẽ tôi sẽ chỉ đạo một nghiên cứu chi tiết hơn về nô lệ vào một thời điểm nào đó trong tương lai. Còn bây giờ đã đến lúc tự thưởng cho bản thân và nghỉ ngơi. Chủ thớt đây khá thú vị khi lại thấy thêm một dự án khác từ loạt hồ sơ này, và dự án này cũng được đảm nhiệm bởi cùng một người là tiến sĩ Marlowe.
Công trình của ông vừa hấp dẫn nhưng cũng vừa mơ hồ về mặt đạo đức. Vậy nên khái niệm về tulpa thực ra là thứ mà tôi có chút hiểu biết. Đây là lần đầu tiên trong hồ sơ vụ án mà tôi làm quen với chủ đề này, nên hãy để tôi kể cho bạn nghe những gì tôi biết. Ban đầu, tôi biết về tulpa thông qua một creepypasta cũ lan truyền trên web. Tôi vẫn luôn tò mò nên đã tìm hiểu sâu hơn để thấy rằng tulpa thực sự là một thứ có thật. Đây là một phần chính của Phật giáo, cũng như là một khái niệm cốt lõi của tôn giáo phương Tây. Mẹ tôi thậm chí còn là người theo một thứ gọi là luật hấp dẫn. Nó nói rằng nếu bạn tin rằng những điều tốt đẹp sẽ đến với mình, thì bạn sẽ bắt đầu thu hút những điều đó đến với mình. Bất kỳ cuộc thảo luận nào khác về những gì tôi biết và tin tưởng về tulpa đều có thể được giải quyết trong phần bình luận với các bạn. Tiếp theo là phần hỏi và đáp. Tattle hứa sẽ trả lời kèm theo hồ sơ vụ án số 10, nên nếu bạn có câu hỏi, hãy đăng nó ngay bây giờ. Tôi không biết Tattle định làm thế nào. Có thể họ sẽ gửi cho tôi một tệp Word đầy đủ câu trả lời, hoặc chỉnh sửa hồ sơ vụ án sau khi tôi cho thêm vào phần hỏi và đáp. Tôi không biết nữa. Câu hỏi của tôi dành cho Tattle là: tại sao lại có thứ tự cụ thể này cho các tập tin? Cậu đã trêu chọc tôi và độc giả với các hồ sơ trái đất A, Hoffer Jack, gợi ý về người đàn ông sấm sét ở một số nơi, cả Ibis nữa, vân vân. Rất nhiều thứ vẫn chưa được làm sáng tỏ ở đây, và mặc dù thú vị nhưng cũng thật sự điên rồ. Có thêm hồ sơ vụ án nào khác mà tiếp tục câu chuyện về các thực thể và con người khác nhau mà chúng ta đã được giới thiệu trước đó rồi không? Dù sao thì, tôi mừng là cậu vẫn tiếp tục duy trì loạt hồ sơ dị thường này. Tôi rùng mình khi nghĩ đến việc Tattle có thể làm gì với tôi nếu họ nghĩ tôi vô dụng. Tôi sẽ tiếp tục đăng bài miễn là mọi người vẫn muốn, nên hãy giữ an toàn nhé. No sleep. Peace out.